Xin chào các bạn. Bây giờ có nhiều người không thích người Trung Quốc là vì chủ nghĩa dân tộc cực đoan của họ. Và nói cụ thể hơn là chủ nghĩa Đại Hán của họ. Luôn luôn nghĩ rằng người Hán có sáng tạo ra có nhiều thứ ở các nước láng giềng đều là bắt nguồn từ Trung Quốc. Cho nên các nước láng giềng đều nên thấy Trung Quốc là bậc thầy hay là tổ sư. Kimchi là bắt nguồn từ Trung Quốc, sashimi là bắt nguồn từ Trung Quốc, cái gì đều là bắt nguồn từ Trung Quốc. Thật ra khi tôi nhìn thấy ý tưởng như vậy, tôi luôn luôn nghĩ rằng kimchi là bắt nguồn từ Trung Quốc. Thế tại sao bây giờ kimchi là nổi tiếng ở Hàn Quốc mà không phải là ở Trung Quốc? Thế người Trung Quốc nên cảm thấy xấu hổ hay là tự hào? Sashimi cũng là nổi tiếng ở Nhật Bản. Bây giờ có nhiều người Trung Quốc phải đi Nhật Bản để họ làm sashimi mà không có ai đi Trung Quốc để họ làm sashimi. Thế người Trung Quốc nên cảm thấy tự hào hay là xấu hổ? Nếu sashimi đã bị thất truyền ở Trung Quốc, thế điều đó là đáng tự hào hay là một điều đáng xấu hổ? Tôi không biết, thế giới nội tâm của người Trung Quốc quá phức tạp. Tôi chỉ là một người phàm tục, không thể hiểu biết được. Dù sao, tôi tin rằng đối với những người Trung Quốc mà không có theo chủ nghĩa Đại Hán, tôi tin rằng họ không có những mình cái gì đều là bắt nguồn từ Trung Quốc. Tại vì họ biết, tuy nhiên có nhiều thứ là bắt đầu xuất hiện ở Trung Quốc, nhưng cũng có nhiều thứ là không có lưu truyền và gìn giữ nữa, đó là đã bị thất truyền trong lịch sử. Điều đó không phải là một điều đáng tự hào, cho nên họ chỉ nhìn vào bây giờ, không muốn nhìn vào quá khứ. Tức là họ nghĩ rằng nếu Trung Quốc có cái gì đáng tự hào là tự hào với những thứ đang tồn tại vào bây giờ, mà không phải là những thứ từng có tồn tại trong quá khứ. Dù sao, tôi vẫn thắc mắc về tâm lý của những người Trung Quốc đang theo chủ nghĩa Đại Hán. Tại sao họ luôn luôn muốn nhấn mạnh cái gì đều là bắt nguồn từ Trung Quốc mà không thấy điều đó là một điều đáng xấu hổ? Trong video hôm nay, tôi muốn làm thử để phân tích tâm lý của họ và chia sẻ quan điểm cá nhân của tôi cho các bạn. Hy vọng các bạn sẽ cảm thấy thú vị và tôi chịu rầy ro bị chửi mắng là Hán gian. Thật ra chửi mắng này rất vớ vẩn, tại vì tôi là người Malaysia. Ở Malaysia không có dân tộc Hán, chỉ có dân tộc Hoa thôi. Ở trên toàn thế giới hình như chỉ có Trung Quốc có đăng ký dân tộc Hán thôi. Ok, tôi chịu rầy ro bị chửi mắng là vì cái gì? Là vì tiền. Cho nên nếu có thể xin các bạn donate này cho tôi, cảm ơn các bạn. Các bạn thân mến, tôi tin rằng đối với đa số người đều sẽ chấp nhận rằng cốt lõi của chủ nghĩa Đại Hán là Nho giáo và Chớ Hán. Vào ngày xưa ở Trung Quốc, người Hán là chỉ những người có thể bị sĩ phu trực tiếp thống trị. Sĩ phu là theo Nho giáo và sử dụng Chớ Hán. Vì có bối cảnh lịch sử này, bây giờ chủ nghĩa Đại Hán cũng lấy Nho giáo và Chớ Hán làm cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc, luôn luôn nói rằng Khổng Tử là một nhà tư tưởng vĩ đại có thể bằng với Giêsu, Phật tổ và tiên tri Mohammed. Nho giáo vĩ đại, người Hán vĩ đại. Thì Chớ Hán có lịch sử 5.000 năm từng có ảnh hưởng Nhật Bản, Hàn Quốc và Việt Nam. Bây giờ người Trung Quốc vẫn đang sử dụng Chớ Hán, lịch sử không bao giờ bị gián đoạn. Chớ Hán vĩ đại, người Hán vĩ đại. Tất nhiên, trên thực tế, 100 năm trước chỉ có 10% dân số có thể nhận được Chớ Hán, chỉ có 1% dân số có thể viết bài bằng Chớ Hán, và bây giờ cũng không có ai theo Nho giáo tại vì tầng lớp sĩ phu đã bị biến mất rồi. Giống như tình hình là nếu bây giờ không có giáo hội và tu sĩ của Công giáo tồn tại nữa, thế ý là Công giáo cũng bị biến mất rồi. Không có lẽ là có một ai nào đó vì một mình luôn luôn đọc thánh kinh, và vì vậy có thể tự xưng mình là tăng theo Công giáo. Và nếu có thể đơn giản như vậy thì giáo hội và tu sĩ hoàn toàn không có giá trị tồn tại. Tuy nhiên, bây giờ giáo hội và tu sĩ của Công giáo vẫn tồn tại, cho nên Công giáo vẫn tồn tại. Nhưng bây giờ đã không có sĩ phu rồi, cho nên Nho giáo cũng bị biến mất rồi. Không có lẽ là có một ngày nào đó vì có luôn luôn đọc tớ thơ, vì vậy có thể tự xưng mình là tăng theo Nho giáo. Nếu các bạn có đi du lịch ở Trung Quốc, có cảm mạo với một ngày nào đó tự nói mình tăng theo Nho giáo, xin bạn hỏi ngày đó rằng Nho giáo của bạn tăng ở đâu? Ngày đó chắc chắn trả lời rằng tăng trong nội tâm của tôi. Tại vì tổ chức Nho giáo đã bị biến mất rồi. Thế bạn có thể trả lời rằng trong nội tâm của bạn thì ý là không tồn tại trên thế giới hiện thực, thì ý là không tồn tại. Ví dụ tôi có thể tự nói rằng bây giờ có một tàu tùng sông, và bây giờ tôi đang theo nó, nhưng tàu tùng sông chỉ có tồn tại trong nội tâm của tôi. Nếu có một ai nào đó nói rằng
tuân theo Tào Tùng Tùng Sông là một điều vớ vẩn, thì ý là những người tự xưng mình là tăng theo Nho giáo cũng là điều vớ vẩn, tại vì Nho giáo không tồn tại vào bây giờ rồi. Giống như Tào Tùng Tùng Sông của tôi chỉ có tồn tại trong nội tâm của cá nhân tôi. Vì vậy, đối với tôi, những người Trung Quốc tự hào vì Nho giáo thực sự khó hiểu. Thế tự hào với chớ Hán thì sao? Các bạn thân mến, bây giờ người Trung Quốc cũng tự hào với chớ Hán. Theo tôi, điều đó không phải là 100% vớ vẩn, tại vì họ thực sự có thể sử dụng từ chớ Hán. Ngay cả 100 năm trước là không phải như vậy. Nhưng cũng có một chút kiểu vớ vẩn, tại vì chớ Hán là một hệ thống chữ viết, không phải là một ngôn ngữ. Ví dụ ở Malaysia, người Malaysia tự hào với tiếng Mã Lai. Đúng, và 100 năm trước cũng không phải đa số người có thể viết được tiếng Mã Lai, tại vì đa số người là mù chớ, chỉ có thể nói tiếng Mã Lai thôi. Nhưng dù sao là có thể nói được, cho nên có thể nói rằng tiếng Mã Lai có tồn tại bao lâu thì lịch sử người Mã Lai có bấy lâu. Tiếng Mã Lai đã có tồn tại 700 năm rồi. Bây giờ nếu có một người Mã Lai có mấy thời gian quay trở về 700 năm trước, có thể giao tiếp với người Mã Lai khi đó hoàn toàn không có vấn đề. Ok, đối với người Hán bây giờ thì sao? Quay trở về 700 năm trước, từng nói 700 năm trước, chỉ là 100 năm trước thôi, chỉ có thể giao tiếp với 10% dân số bằng chữ Hán. Quay trở về 400 năm trước, tức là trước nhà Thanh, nếu nói tiếng phổ thông với người Trung Quốc khi đó, không có ai có thể giao tiếp được, tại vì tiếng phổ thông là hình thành trong nhà Thanh. Trước nhà Thanh không có tiếng phổ thông tồn tại. Và bây giờ người Hán là lấy chữ Hán làm cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc. Theo tôi, thực ra lịch sử người Hán chỉ có thể nói là có lịch sử 100 năm thôi, tại vì sự phổ biến của chữ Hán chỉ có lịch sử 100 năm. Nhưng bây giờ người Trung Quốc, nói cụ thể hơn là người Hán luôn luôn tự hào lịch sử người Hán có lịch sử 5.000 năm, tại vì lịch sử chữ Hán có lịch sử 5.000 năm. Theo tôi, thực sự khó hiểu. Các bạn thân mến, theo tôi, tại vì chủ nghĩa Đại Hán là lấy Nho giáo và chữ Hán làm cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc, và bây giờ tầng lớp sĩ phu đã không có tồn tại nữa, và sự phổ biến của chữ Hán cũng chỉ có lịch sử 100 năm, cho nên nói dân tộc Hán có lịch sử 5.000 năm có lẽ sẽ làm mờ tình nghĩa của dân tộc Hán. Ví dụ chủ nghĩa dân tộc của người Mã Lai đó là một chủ nghĩa dân tộc có tình nghĩa rất rõ ràng, tức là có theo Hồi giáo và nói tiếng Mã Lai. Cho nên thế là những thứ xuất hiện trước khi người Mã Lai theo Hồi giáo đều không phải là điều đáng tự hào của người Mã Lai. Ví dụ ngày xưa có một quốc gia có tên là Lanka Sukha xuất hiện ở đất nước Malaysia bây giờ. Nhưng quốc gia đó là theo Phật giáo và Ấn Độ giáo, không phải là theo Hồi giáo. Cho nên người Mã Lai không thấy Lanka Sukha là một điều đáng tự hào của người Mã Lai. Và thế là những cái thứ mà không phải là do người Mã Lai phát minh, tức là không phải là dân tộc nói tiếng Mã Lai, thì người Mã Lai đều không thấy là điều đáng tự hào. Ví dụ Malaysia có nhiều dân tộc, có người Mã Lai, người Hoa và người Ấn Độ. Tất cả mỗi người đều chấp nhận mình là người Malaysia, nhưng chỉ có người Mã Lai có tiếng mẹ đẻ là tiếng Mã Lai. Cho nên người Mã Lai sẽ không tự hào với những cái thứ mà người Hoa phát minh ra hay là người Ấn Độ phát minh ra. Nếu có tự hào là vì tự hào cả người Mã Lai và người Hoa hay là người Ấn Độ đều là người dân của Malaysia. Người Malaysia là bao gồm tất cả dân tộc ở Malaysia. Người Mã Lai chỉ là một trong những dân tộc thôi. Người Hoa ở Malaysia có phát minh ra một món ăn gọi là bát quốc tế, nhưng người Mã Lai sẽ không thấy bát quốc tế là một điều đáng tự hào của người Mã Lai, tại vì đó là món ăn của người Hoa. Chủ nghĩa dân tộc của người Mã Lai có tình nghĩa rất rõ ràng, cũng có biên giới rất rõ ràng, nhưng chủ nghĩa Đại Hán thì không có. Chủ nghĩa Đại Hán có thể tự hào với sứ mệnh của nhà Thanh, ngay cả hoàng đế nhà Thanh là người Mãn. Thế xin hỏi tại sao người Hán có thể tự hào? Họ trả lời rằng tại vì người Mãn đã bị người Hán đồng hóa rồi, cũng là dùng chữ Hán. Thế tôi sẽ thắc mắc rằng tại sao không nói người Hán bị người Mãn đồng hóa? Tại vì người Hán chuyển sang nói tiếng phổ thông, dùng tiêu chuẩn nhất của tiếng phổ thông là dùng người Mãn. Và khi ngày xưa tỷ lệ dân số sử dụng chữ Hán của người Mãn
chắc chắn là cao hơn tỷ lệ dân số sử dụng chữ Hán của người Hán. Tại vì người Hán là tầng lớp thống trị, chắc chắn là ít người mù chữ. Các bạn thấy, nếu suy nghĩ rõ ràng thì sẽ làm chủ nghĩa tại Hán khó giải thích. Người Hán cũng có tự hào với sức mạnh của nhà Nguyên, ngay cả hoàng đế nhà Nguyên là người Mông Cổ, và hoàng đế Mông Cổ cũng coi thường Nho giáo và chữ Hán, không giống với hoàng đế người Hán. Thế người Hán có gì đáng tự hào với nhà Nguyên? Chỉ là nhà Nguyên có sức mạnh thôi, nếu không có sức mạnh thì sẽ không tự hào. Ngay cả không có gì liên quan đến văn hóa người Hán. Các bạn thấy, tại vì không có biên giới rất rõ ràng cho nên có nhiều không gian có thể tự phát minh. Cái gì đều có thể bổ vào chủ nghĩa tại Hán. Giống như Tàu Tổng Thống Song của tôi có thể nói Tàu Tổng Thống Song của tôi có liên quan đến Hồi giáo, có liên quan đến Công giáo, có liên quan đến Phật giáo, cái gì đều liên quan. Tại vì không có ai có thể nói rõ Tàu Tổng Thống Song là gì. Cho nên cái nào đều có thể liên quan. Chính vì vậy sẽ có một xu hướng cực đoan. Các bạn thân mến, các bạn từng có trải nghiệm làm việc buôn bán không? Nếu cái mà bạn muốn buôn bán cho người ta là mỗi người đều biết là cái gì, thì bạn sẽ không thể khoe khoang cái gì. Tốt thì nói tốt, xấu thì nói xấu. Tại vì mỗi người đều biết là cái gì thì không có không gian khoe khoang. Ví dụ bán cơm tấm, mỗi người đều biết cơm tấm là cái gì, mỗi người đều từng có ăn cơm tấm. Thế có thể khoe khoang gì? Chỉ có thể nói ngon hay không ngon, rẻ hay không rẻ thôi. Nhưng nếu cái mà bạn muốn buôn bán cho người ta là không có ai biết là cái gì, không hiểu là cái gì, thì bạn sẽ có nhiều không gian có thể khoe khoang. Ví dụ bán cổ phiếu, có ai có kiến thức kinh tế đầy đủ có thể biết được cổ phiếu nào là tốt hay không tốt. Cho nên bạn có thể từng lập phát huy tài năng buôn bán của bạn, có thể khoe khoang gì thì cứ khoe khoang. Đạo lý này rất giống với chủ nghĩa tại Hán, tại vì không có ai hiểu rõ về chủ nghĩa tại Hán, tại vì bản thân chủ nghĩa tại Hán là không phù hợp với lịch sử và thực tế. Cho nên bây giờ người Trung Quốc chủ trương chủ nghĩa tại Hán giống với những người bán cổ phiếu, có thể từng lập phát huy sức tưởng tượng, có thể khoe khoang gì thì cứ khoe khoang. Làm vậy tất nhiên là có xu hướng cực đoan. Mục đích của chủ nghĩa dân tộc là vì muốn thuyết phục người ta để cùng nhau ủng hộ một cái gì nào đó, có thể là một phong trào, có thể là một chính sách, vân vân. Có thể thuyết phục được người ta là có từng dòng tâm lý tự hào của con người. Bây giờ chủ nghĩa tại Hán có nhiều không gian khoe khoang, càng khoe khoang thì ý là càng từng dòng tâm lý tự hào của con người. Khi bắt đầu chỉ nói rằng Nho giáo là một tư tưởng vĩ đại của thế giới bằng với Phật giáo và Công giáo. Ngay cả trên thực tế, Nho giáo ta không có tồn tại nữa. Dù sao, người Trung Quốc tự hào nhưng tự hào không mạnh lắm. Sau đó có thể nói rằng Nho giáo có ảnh hưởng đến các nước láng giềng. Ví dụ Nhật Bản là vì có Nho giáo mới có thể phát triển rất tốt. Nhật Bản nên cảm ơn cho Trung Quốc. Ngay cả trên thực tế, Nho giáo cũng không có tồn tại trong Nhật Bản. Thậm chí trong lịch sử Nhật Bản không bao giờ có tầng lớp sĩ phu. Dù sao người Trung Quốc tự học nhưng vẫn chưa đủ. Sau đó có thể nói rằng chữ Hán là do người Hán phát minh ra. Bây giờ người Nhật cũng có dùng chữ Hán. Nhật Bản không chỉ là nên cảm ơn cho Trung Quốc, cũng phải coi Trung Quốc là bậc thầy. Ngay cả trên thực tế, có nhiều thuật ngữ hiện tại là người Nhật Bản dùng chữ Hán phiên dịch trước, sau đó mới chuyển sang Trung Quốc. Là Trung Quốc học theo Nhật Bản mà không phải là Nhật Bản học theo Trung Quốc. Dù sao, người Trung Quốc tự học nhưng vẫn chưa đủ. Sau đó có thể nói rằng tất cả các nước có dùng chữ Hán đều nên cảm ơn Trung Quốc. Cho nên tất cả các nước láng giềng đều nên cảm ơn Trung Quốc, ủng hộ Trung Quốc trở thành một trung tâm thế giới mới. Ngay cả trên thực tế, bây giờ chỉ có Trung Quốc có dùng chữ Hán thôi. Và trong các nước láng giềng, 100 năm trước, 90% dân số đều không biết dùng chữ Hán. Dù sao, người Trung Quốc tự hào. Các bạn có thấy không? Càng khoe khoang, càng tự hào, càng tự hào, càng cực đoan.